vú em Sunday và hai con của chị ta. Không thích mùi sao? Bình thường nó vẫn ti mà. Đây. Đây là bốn đứa con của Sunday. Bốn con đực, hai con giống mẹ, hai con giống bố. Đây là đàn của chó poodle, và con mẹ là chó poodle và con bố là chihuahua. Đây, con này thì là giống bố, lông chihuahua. Rồi, anh cầm một tí thôi. Không có nằm rì cả. Thôi, sang đây. Tứ túc mai hoa, thạch sùng bám ức. Hai con giống bố, hai con giống mẹ. Cái này quay cho nó một tí. Đủ cả bốn con. Đây là con đực giống mẹ tiếp. Ăn no ngủ kỹ. Đây là thanh niên giống bố. Con này là con giống với lại bố tim bơ nhất. Hai con giống mẹ, hai con giống bố, rất là biết cách chia. Chăn đây nhá. Đây, chăn đây. Chăn đây chịu trách nhiệm nuôi hai đàn, bốn đứa con của Sunday mập ú, và hai con của Cheetah, bởi vì Cheetah hơi thiếu sữa. Sunday thì sau khi dùng cái sản phẩm tăng sữa C-Mew thì sữa lúc nào cũng thừa. Con bú nhưng mà ti thì lúc nào cũng căng. Như mấy chó con này là tính đến hôm nay là nó đẻ được 10 ngày. 9-10 ngày gì đấy, không nhớ chính xác, còn đang chưa mở mắt. Mà nhìn nó đã to như thế này rồi. Đây. Coi như là nó dài gần gấp đôi cái hộp chibi.
Ui trời ơi bạn ấy ngang. Bạn này thì có cái chấm ở trên đầu rất là có tướng. Chấm trắng ở trên đầu. Lông đẹp. Mặt lớn lên sẽ là mặt kiểu của Chihuahua. Hai kiểu mặt nó khác hẳn nhau nhé. Đây như bạn này thì là mặt poodle. Đây thì Chihuahua. Đây, anh em ruột đấy. Hai anh em ruột. Mà sau này lớn lên thì ai nhận ra được chúng nó là anh em ruột. Đây là đúng gọi là hai anh em ruột, một đứa thì Chihuahua và một đứa thì Poodle đây. Hai con đực giống bố đều rất đẹp. Đều có chấm ở trên đầu. Trên trán. Rồi được rồi, sang đây. Yên để bé nó một tí. Bạn này thì rõ nét ở bốn cái chân chấm trắng, chân đeo bít tất trắng. Bạn này thì cũng vậy nhưng mà nhạt hơn. Mẹ càng sữa cho nên là cho con nó lớn nhanh. Nhìn cái đuôi. Đuôi to hơn chân. Thôi nằm ra ngủ đi. Không ăn nữa, bụng còn đang no này mà đã ăn cái gì. Nằm ra. Cả hai đứa. Nào. Nằm ra ngủ đi. Thôi sang đây. Nhắn nha, nhắn nhí. Ra rút cổ xuống. Nhìn mẹ này. Happy nhìn mẹ. Happy. Nào nhìn mẹ. Ờ. À.